anh trước hết là người của Đảng, sau đó mới là người của em và những người thân yêu khác nữa. Em đã chốt yêu anh, vậy hãy yêu luôn cả lý tưởng. Anh yêu em bằng cả trái tim chân thật, tình trong ngực và đất nước ở trên vai. Cởi áo tư sinh, anh choàng áo lính, đổi lời thơ mộng, anh đổi lấy gió sương. Khoác áo lính mang nhiều gian khổ, nhưng tình ở trong ngực và đất nước ở trên vai. Lý tưởng sống còn của lực lượng công an nhân dân.